Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang một số câu hỏi thực hành. Select the option that best completes the sentence in each of the following questions. Question 1. Julie said that she blah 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 that noon. A. Would be going to be. B. Was going to be. C. Will be. D. Can be. Trong câu này, chúng ta sẽ lựa chọn phương án B. Chúng ta thấy is going to be ở trong câu trực tiếp sẽ được biến đổi thành was going to be ở trong câu gián tiếp. Vì vậy mà phương án B là phương án trả lời chính xác. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Question 2. He blah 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 that he was leaving that afternoon. A. Told me. B. Tells me. C. Has said. D. Says to me. Trong câu này, phương án đúng chúng ta lựa chọn sẽ là phương án A. Ở đây, chúng ta cần dùng động từ giới thiệu cho câu gián tiếp ở thời quá khứ đơn và chúng ta có cấu trúc told somebody that. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Question 3. The teacher said to my kid that the sun blah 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 in the east and blah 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 in the west. A. Rose, set. B. Rises, sets. C. Had risen, has set. D. Had risen, set. Trong câu này, phương án mà chúng ta lựa chọn sẽ là phương án B. Ở đây chúng ta thấy câu trực tiếp đang đề cập tới một chân lý, một sự thật hiển nhiên. Vì vậy, khi biến đổi từ trực tiếp sang gián tiếp, chúng ta sẽ không thay đổi thời của động từ. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu thứ tư. Question 4. They said that they had been driving through the town blah blah blah. A. The previous day. B. Yesterday. C. The following day. D. Sunday previously. Trong 4 phương án A, B, C và D, chỉ có phương án A là phù hợp. Chúng ta thấy từ chỉ thời gian yesterday ở trong câu trực tiếp, khi chuyển sang câu gián tiếp, chúng ta sẽ sử dụng the previous day. Vì vậy, phương án A là phương án chính xác. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang dạng bài tiếp theo. Select the option to indicate the sentence that is closest in meaning to each of the following questions. Question 1. Tom said to his mom, I have already had breakfast. A. Tom said that his mom had already had breakfast. B. Tom said that his mom had been having breakfast. C. Tom said to his mom that he had already had breakfast. D. Tom said to his mom that breakfast had been prepared. Ở câu hỏi này chúng ta thấy câu đã cho là câu trực tiếp. Động từ trong câu trực tiếp đang dùng ở thời hiện tại hoàn thành. Vì vậy khi chuyển sang câu gián tiếp, chúng ta phải đổi thành quá khứ hoàn thành. Have already had, chúng ta sẽ phải đổi thành had already had. Và tương tự như vậy, đại từ nhân xưng trong câu trực tiếp đang là I. Khi chúng ta chuyển sang câu gián tiếp phải đổi thành he. Ở đây chính là Tom. Vì vậy trong 4 phương án, chỉ có phương án C là phù hợp mà thôi. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Question 2. I have something for your birthday. Jack said to Mary. A. Jack told Mary I had something for her birthday. B. Jack told Mary I had something for his birthday. C. Jack told Mary he has something for her birthday. D. Jack told Mary he has something for his birthday. Ở trong câu này, chúng ta thấy câu đã cho là một câu trực tiếp. Động từ trong câu trực tiếp đang chia ở thời hiện tại đơn. Vì vậy, khi chuyển sang câu gián tiếp, chúng ta phải dùng quá khứ đơn, nên have chuyển thành had. Một lưu ý nữa, đại từ nhân xưng trong câu trực tiếp đang là I, và chúng ta sẽ phải đổi thành he, ở đây chính là Jack. Tương tự như vậy, chúng ta có tính từ sở hữu, your, trong câu trực tiếp sẽ phải đổi thành her, ở đây là sinh nhật của Mary. Như vậy, trong 4 phương án, chỉ có phương án C là phù hợp. Select the option that best completes the sentence in each of the following questions. Question 1. Peter asked me if blah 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 or not. A. The seat was occupied. B. Was the seat occupied? C. The seat has been occupied. D. Has the seat been occupied? Chúng ta thấy câu đã cho là một câu trực tiếp có hình thức là câu hỏi, yes no questions. Is this seat occupied?
Vì vậy, khi chúng ta chuyển từ câu trực tiếp ở dạng câu hỏi không có từ để hỏi sang câu gián tiếp, động từ chúng ta sẽ phải chuyển về quá khứ và trật tự sẽ là chủ ngữ và động từ. Như vậy là trong 4 phương án, chỉ có phương án A là phù hợp. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Question 2. James wanted to know blah blah blah. A. Why were his friends laughing? B. Why has his friends been laughing? C. Why his friends were laughing? D. Why his friends have been laughing? Trong trường hợp này, câu trực tiếp đang tồn tại dưới dạng câu hỏi có từ để hỏi và từ để hỏi ở đây chính là why. Vì vậy, khi chúng ta chuyển sang câu gián tiếp thì động từ trong câu chúng ta sẽ chuyển về quá khứ tiếp diễn và trật tự sẽ phải là why, chủ ngữ và động từ. Như vậy, chỉ có phương án C là phù hợp. Chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Question 3. He wanted to know blah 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 the previous day. A. If I had been at the meeting. B. Whether I am at the meeting. C. If I have been at the meeting. D. Whether I was at the meeting. Chúng ta thấy câu trực tiếp đang tồn tại dưới dạng câu hỏi không có từ để hỏi. Were you at the meeting yesterday? Vì vậy khi chúng ta chuyển sang câu gián tiếp thì chúng ta sẽ chuyển động từ về quá khứ hoàn thành và trật tự sẽ như sau. Chúng ta sẽ dùng if hoặc whether, sau đó sẽ là chủ ngữ và động từ. Như vậy trong 4 phương án, chỉ có phương án A là chính xác. Câu hỏi thứ 4. Question 4. I wondered blah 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 from his office after that scandal. A. Why didn't he resign? B. Why he hadn't resigned? C. Why hadn't he resigned? D. Why didn't he resign? Trong trường hợp này chúng ta thấy câu trực tiếp đang tồn tại dưới dạng câu hỏi có từ để hỏi là why. Vì vậy khi chuyển sang câu gián tiếp, chúng ta sẽ phải chuyển động từ về quá khứ hoàn thành và sẽ phải đặt đúng trật tự, đó chính là why, chủ ngữ và động từ. Như vậy trong 4 phương án, chỉ có phương án B là thích hợp. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang một dạng bài tập khác. Select the option to indicate the sentence that is closest in meaning to each of the following questions. Where did you go last night? Mary asked me. A. Mary asked me where I went the night before. B. Mary asked me if I went out the night before. C. Mary asked me where I had gone the night before. D. Mary asked me if I had gone out the night before. Chúng ta thấy câu đã cho là một câu trực tiếp tồn tại dưới dạng câu hỏi có từ để hỏi và từ để hỏi trong trường hợp này chính là where. Thì ở trong câu trực tiếp là thì quá khứ đơn nên khi chuyển sang gián tiếp chúng ta sẽ phải đổi thành quá khứ hoàn thành và trật tự sẽ phải là where, chủ ngữ và động từ. Trong 4 phương án A, B, C, D chỉ có phương án C là chính xác. Select the option that best completes the sentence in each of the following questions. Question 1. I blah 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 him to sell that old car. A. Said. B. Suggested. C. Advised. D. Admitted. Trong câu này chúng ta thấy chúng ta sẽ lựa chọn phương án chính xác, đó là phương án C. Chúng ta có cấu trúc advised somebody cộng với động từ nguyên thể có to, đó là khuyên ai làm gì đó. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi thứ 2. Question 2. The kid admitted blah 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 the money to buy the new toy. A. Being taken. B. Having taken. C. To take. D. Have taken. Trong câu hỏi này chúng ta thấy chúng ta chỉ có thể lựa chọn được phương án B mà thôi. Chúng ta có cấu trúc admit cộng với danh động từ. Và ở đây chúng ta thấy động từ take được dùng ở thể chủ động nên B là phương án chính xác. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang một câu hỏi khác. Question 3. John blah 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 helping him carrying the package. A. Tell me to thank. B. Ask me to. C. Thank me for. D. Said thank you. Trong câu này chúng ta thấy chúng ta chỉ có thể lựa chọn được phương án C. Chúng ta có cấu trúc thank somebody for doing something. Cảm ơn ai vì đã làm việc gì. Bây giờ chúng ta chuyển sang câu hỏi số 4. Question 4. My apologize to the teacher blah blah blah. A. For being late for school. B. Being late for school. C. Being late.
D. To be late. Trong trường hợp này, chúng ta thấy chúng ta có cấu trúc apologize to somebody for doing something. Như vậy là chúng ta chỉ có thể lựa chọn được phương án A mà thôi. Xin lỗi ai vì đã làm việc gì đó. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang dạng bài tập tiếp theo. Select the option to indicate the underlined part that needs correction in each of the following questions. Question 1. Mary asked for her friend not to mention it to anybody. Chúng ta có cấu trúc ask somebody to do something. Như vậy, phương án A, ask for, sẽ phải sửa lại là asked. Question 2. The woman accused of the boy of stealing her purse. Trong trường hợp này, chúng ta cũng chỉ lựa chọn được phương án A mà thôi, vì chúng ta có cấu trúc accuse somebody of doing something. Như vậy, accused of phải sửa lại là accused. Select the option to indicate the sentence that is closest in meaning to each of the following questions. Question 1. Could you fill in the form, please? Peter said to Mary. A. Peter asked Mary to fill in the form. B. Peter advised Mary to fill in the form. C. Peter asked Mary whether he could fill in the form. D. Peter promised Mary that he would fill in the form. Trong 4 phương án A, B, C, D của câu này thì chúng ta chỉ có thể lựa chọn được phương án A mà thôi. Chúng ta thấy trong câu trực tiếp đang sử dụng động từ could. Vì vậy, khi chuyển sang gián tiếp, động từ giới thiệu thích hợp chỉ có thể là ask và chúng ta sẽ sử dụng cấu trúc ask somebody cộng với to do something. Và ở đây chúng ta thấy đại từ nhân xưng you trong trường hợp này chính là Mary. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu thứ hai. Question 2. David said to Alice, "It was your fault. You didn't tell me how to solve the problem." A. David advised Alice not to tell him how to solve the problem. B. David regretted not having told Alice how to solve the problem. C. David blamed Alice for not telling him how to solve the problem. D. David said to Alice that he would show her how to solve the problem. Ở đây chúng ta có phương án A, advice, thì cấu trúc của advice sẽ là advise somebody cộng với to do something, có nghĩa là khuyên ai đó làm gì. Còn ở phương án B, chúng ta có động từ regret, có nghĩa là tiếc, thì chúng ta có cấu trúc regret not doing something, nghĩa là tiếc vì không làm điều gì đó. Như vậy chúng ta thấy trong 4 phương án chỉ có phương án C là phù hợp mà thôi. Chúng ta cùng chuyển sang câu thứ 3. Question 3. Mrs. Smith said to her, "A cup of coffee?" And she said, "No thanks." A. Mrs. Smith asked if she drank a cup of coffee and then thanked her. B. Mrs. Smith suggested drinking a cup of coffee so she thanked him. C. Mrs. Smith asked for a cup of coffee and she immediately refused. D. Mrs. Smith offered her a cup of coffee but she promptly declined. Ở trong trường hợp này chúng ta thấy trong câu trực tiếp bao gồm 2 phần. Phần nói trực tiếp của Peter Squat mời cô ấy một tách cà phê và phần nói trực tiếp của cô ấy đó là cô ấy đã từ chối bằng cách đáp lại là no thanks. Như vậy khi chúng ta chuyển từ câu trực tiếp này sang câu gián tiếp thì chúng ta sẽ phải theo sát nội dung muốn truyền tải và dựa vào nội dung muốn truyền tải thì chỉ có phương án D là phù hợp mà thôi. Bây giờ chúng ta cùng chuyển sang câu hỏi thứ 4. Question 4. Peter said, "Is there a post office nearby?" And Mary said, "No." A. Peter asked Mary if there was a post office nearby, and Mary said there was one. B. Peter asked Mary if there were a post office nearby, and Mary said there wasn't. C. Peter asked Mary whether there was a post office nearby, and Mary told him to go there. D. Peter asked Mary whether there was a post office nearby, and Mary told him not to go there. Ở trong câu hỏi này chúng ta cũng thấy câu trực tiếp bao gồm 2 phần. Phần đầu tiên đó là phần nói trực tiếp của bạn Peter hỏi Mary xem ở gần đây có một cái bưu điện nào hay không. Và phần thứ hai đó là phần Mary trả lời Peter là không có cái bưu điện nào cả.
Như vậy khi chúng ta muốn truyền tải câu trực tiếp này sang câu gián tiếp thì chúng ta sẽ phải theo sát nội dung muốn truyền tải. Vậy trong 4 phương án A, B, C, D chỉ có phương án B là phù hợp.